Hello and welcome to this edition of Culture Mosaic, a weekly journal that brings you the latest updates on the Vietnamese cultural and entertainment scenes. As the Lunar New Year draws near, we wish you all the best and hope that you will have a good time here in Vietnam. In this week's edition, we'll explore the beauty of bonsai, fashion and contemporary furniture. We hope to bring you joy and a good time with our program during Tết holiday. So let's start our journey right now. Turning wild plants into artful bonsai. Vũ Việt Hà and cultural inspiration in traditional áo dài. And contemporary furniture designs made from plastic waste. Gardeners of Kumquat Gardens in Hanoi's Tứ Liên Kumquat Village are busy preparing to serve customers for Tết. Kumquat growers here are in the process of completing the final stages of plant care before bringing their Tết kumquats to the market. The quality of kumquats is very high this year thanks to the favorable weather. The kumquats are all beautiful, the fruits are round and the leaves are green and have been meticulously trimmed to display different kinds of eye-catching designs. The high cost of raw materials and labor this year has pushed the price of kumquats up by about 10 to 15% compared to last year. Despite the high prices, demand has also increased. Sa Đéc City, located in the Mekong Delta province of Đồng Tháp, is hosting Tourism Week and the 2023 Spring Flower Festival. The city's famous Sa Đéc Flower Village, which is widely recognized as the flower capital of the Mekong Delta, is considered the main attraction. Investment has been poured into tourist areas to welcome visitors with lots of fresh flowers and eye-catching miniatures. The festival also features a food court that introduces dishes made from Sa Đéc rice flour to visitors. The 2023 Huế Festival, with the theme Cultural Heritage with Integration and Development, opened in the central province of Thừa Thiên Huế. The reenactment of the Ban Sắc ceremony by the Huế Monuments Conservation Center kicked off the festival. The celebration officially begins the calendar under the Nguyễn dynasty and is held periodically at the end of every lunar year. Highlights include the ceremony to mark the 30th anniversary of UNESCO's recognition of the complex of Huế monuments as the World Cultural Heritage, the 20th anniversary of Vietnam court music as an intangible cultural heritage of humanity, and the Huế Traditional Craft Festival. The 5th Tourism Festival Ninh Kiều Lantern Night kicked off in Ninh Kiều district in the Mekong Delta city of Cần Thơ after a one-year hiatus due to the COVID-19 pandemic. The fest is one of the highlights of a chain of tourism activities organized by municipal authorities to promote the traditional cultural values of Cần Thơ. This year's lantern competition features more than 100 large lanterns and more than 80 stalls promoting OCOP products, or One Commune, One Product products, as well as the traditional products of localities. Sơn Đoòng Cave in the central province of Quảng Bình has made its way onto the list of the 10 most incredible caves in the world compiled by Canadian magazine The Travel, and is the only cave in Vietnam on the list. The magazine noted that being 200-meter high and 175-meter wide, as well as 9.5 kilometers in length, this cave is estimated to be able to fit a 40-story New York skyscraper. Sơn Đoòng, located in the Phong Nha Kẻ Bàng National Park, first captured the international spotlight when it was opened to tourists in 2013. Only 1,000 visitors are allowed to explore the cave every year for environmental reasons, and tours are only available between January and August. Have you found the perfect ornamental plants for your house this Lunar New Year?
Do you like it traditional, or would you like to try a different type, like a bonsai, for example? This week we'll show you one option as we meet a young bonsai grower in Hanoi. His mini bonsai always have a special touch as they are created from small wild plants he pulled from hatches or some random places on the road. Be it a branch of curtain fig or the stem of the morning glory, he can turn them all into artful bonsai. Are you curious already? Let's head down to his garden to meet him in his week's Culture and Lifestyle. Beautiful bonsai trees of different types, meticulously shaped in different forms like works of art. Looking at these, one might think these bonsai trees were once some expensive plant varieties that are not easy to source. However, their origin is a little humbler than that. Công nhận cây này mọc chỗ hiểm thật đấy, nhưng mà mình thích như thế. Đi đào phôi nó phải phiêu lưu một tí đúng không anh em? Chắc là mình phải cắt hết lá này nhìn cho nó gọn gàng. Từ đó thì mới thấy đường để mà đào đúng không? Lately, around Vietnamese social media, there emerges short clips of a man who loves to pull wild plants on the roads then completely transforms them. His name is Nguyen Man Huy, a young bonsai enthusiast with an original idea of turning wild plants into bonsai trees. Cái đợt dịch năm 2020 ấy, thì mình có đi ra đường. Hôm ấy là mình đi mua bánh mì, cách nhà khoảng mấy trăm mét thôi. Thì ở dọc đường, ở cái khe tường ấy, nó có mọc lên một cái cây rất là nó ngắn thôi, nó chỉ khoảng một gang tay thôi và dĩ nhiên là nó thẳng. Thì mình mới nhổ nó lên và mình mới uốn nắn nó. Thì mình cũng thực sự cho đến bây giờ mình nhìn lại nó mình cũng không còn nhận ra nó nữa, bởi vì nó đã hoàn toàn khác rồi. Nó đã có bàn tay con người tác động vào và cộng với cả việc là mình chăm sóc đúng cách ấy, thì nó sẽ dần dần từng bước hình thành lên một cái phôi bonsai đúng nghĩa. Cái điều đấy mình đưa lên cái kênh TikTok của mình ấy, và lại nhận được cái sự quan tâm của rất là nhiều người, rất là nhiều bạn trẻ luôn đấy. Và mình nhận thấy là cũng rất là nhiều người trẻ thích cây và họ cũng muốn trồng cây như mình. Thì tại sao mình không lan truyền cái điều đấy ra? Not only figs, or other source materials commonly used for bonsai, we also experiments with herbaceous plants such as amaranth or mustard plant. Rau muống với cả rau dền ấy, thì thực ra đó là các loại rau thân thảo. Thế nhưng mà bởi vì mình đam mê trồng cây quá, và những cái cây mà theo lối mòn như kiểu các cái cây gỗ, thân gỗ nhỏ ấy, thì người ta đã làm bonsai từ rất là lâu rồi. Nhưng mà cái loại mà rau muống hay rau dền thì chưa ai làm cả. Thực sự thì đó, nếu mà nó chính xác ra thì nó không phải là bonsai đâu, bởi vì bonsai là mô tả cái cây cổ thụ thu nhỏ ngoài tự nhiên cơ. Thế nhưng mà bởi vì cái nét già cỗi của nó, cái nét nói chung là đáng yêu của nó, mình phá cách đi một chút, mình cũng vẫn làm nó theo cái kiểu mà mình huấn luyện bonsai, thì nó cũng ra một cái kết quả nó rất là bất ngờ. Ví dụ đây là một cây lộc vừng, đây là một cây lộc vừng siêu mini. Đấy, tuy nó vẫn còn phải làm rất nhiều, nhưng mà nó đã mang cái dáng dấp thôi nhé, dáng dấp của một cái cây cổ thụ thu nhỏ mà mình đã làm bài bản. Còn đây là một cái củ cây dâu da xoan. Đấy, tức là có nghĩa là mình nếu mình khắt khe quá về định nghĩa bonsai thì mình sẽ không chơi được cái này. Nhưng đây là mình du di ra một chút, mình biến tấu đi một tí, thì những cái cây mà mình gặp hàng ngày ở dọc đường hay là ở bất kể đâu thì đều có thể làm cây cảnh được. Inheriting a love for plants as well as the relevant knowledge from his father, who is a traditional ornamental plant cultivator, however, we decided to take a different path with bonsai. Mình nghĩ là cái xu hướng chơi bonsai mini như này thì là cái xu hướng giới trẻ bây giờ. Bởi vì sao? Khi mà thời đại mà internet phổ cập vào Việt Nam ấy, giới trẻ có tiếp cận được với bonsai nhiều hơn, và họ cũng tìm hiểu và tò mò, họ cũng muốn tự trồng, tự làm. Để có những cái bạn mà mới 90 tuổi thôi đã gọi điện cho mình để hỏi về cây và cũng như là hỏi về cách làm, thì mình cũng rất là vui vẻ và cực kỳ hào hứng là chỉ cho các bạn ấy, bởi vì là mình nghĩ trong đầu là mình đã làm được điều gì đó thật là tốt cho các bạn trẻ đấy. Bây giờ thì các bạn trẻ Gen Z ấy, thì thường là hay bị cuốn vào những cái trò chơi internet hoặc là các cái mạng xã hội ảo ấy, thì tại sao mình không bứt ra ngoài để mình trồng cây đi? Nó cũng là một cái trải nghiệm rất là thú vị. Mình luôn luôn có một cái tư tưởng là mình luôn luôn muốn học hỏi từ những người đi trước, kể cả những người đi sau, bởi vì là cái giới trẻ bây giờ họ rất là thông minh và họ có cái sáng tạo rất là riêng của họ, và mình học được của cả những người đấy nữa. Cái ngành bonsai Việt Nam vẫn rất là non trẻ.
Nhưng mà bởi vì cái sự học hỏi của người Việt cũng rất là cao, đặc biệt là những cái nước láng giềng như Indonesia hoặc là Thái Lan, Philippines họ cũng chơi rất là nhiều, và mình còn lấy thêm cái văn hóa cũng như là cái kỹ thuật của họ nữa, thì tổng hòa vào thì mình nghĩ là Việt Nam có rất là nhiều cái phôi bonsai đẹp, có nhiều chất liệu đẹp để mà tạo thành một cái ngành công nghiệp thực sự là phát triển cho đất nước. Vietnam's national cultural identity has long been a great source of inspiration for art, in which the fashion sector is an area where this element is strongly applied. Vũ Việt Hà, a designer from Hanoi, has affirmed his name and style in the Vietnamese fashion industry by combining traditional culture with a contemporary breadth. Over the years, his designs have appeared at the most prestigious fashion events and made a strong impression on the public and fashionistas because of the unique materials and motifs imbued with Vietnamese identity. So let's chat with Vũ Việt Hà about the cultural inspiration he expresses in his traditional áo dài collections on the mic. Chúng ta đang tới với phần dự thi của nhóm thí sinh tiếp theo trong bộ sưu tập áo dài của nhà thiết kế Vũ Việt Hà mang tên Mùa Gặt. Those who love fashion, especially Vietnamese áo dài, must be familiar with the name Vũ Việt Hà. Originally studying fine arts, Vũ Việt Hà came to fashion by chance, but has achieved great success after nearly 17 years in the profession. Aside from creating his own style, the use of rare and unconventional materials also soon became a feature of the áo dài, designed by Vũ Việt Hà. His collections always promote the traditional cultural values of Vietnam's ethnic groups. Xin chào nhà thiết kế Vũ Việt Hà và cảm ơn anh đã dành thời gian cho chương trình trò chuyện với nghệ sĩ ngày hôm nay. Cảm ơn Minh Đức, cảm ơn khán giả của VTV4. Đầu tiên xin được chúc mừng anh về bộ sưu tập Mùa Gặt đã được trình diễn tại đêm chung kết Hoa hậu Việt Nam 2022. Cảm ơn bạn. Với bộ sưu tập mà tôi tham gia trình diễn trong đêm chung kết Hoa hậu Việt Nam 2022 thì lấy ý tưởng từ những cánh đồng đến mùa gặt. Cái hình ảnh mà tôi truyền tải vào đó là kỹ thuật thêu truyền thống của những làng nghề kết hợp với cả lụa tơ tằm. Tôi muốn gửi gắm một cái thông điệp để đến một cái mùa gặt và bội thu thì người nông dân phải trải qua một quá trình gieo, trồng cũng như chăm sóc rất là vất vả. Cũng giống như là các em thí sinh trong một cuộc thi sắc đẹp ấy, thì cũng trải qua cả một thời gian rèn luyện để có một cái vị trí cao nhất trong một cái chương trình. Tôi thấy nó tương xứng và tôi lấy ý tưởng bộ sưu tập mùa gặt với một màu vàng đầy hy vọng và rực rỡ. Chúng ta có thể thấy được là hình tượng về áo dài rồi hoa văn truyền thống lúc nào cũng là một cái chủ đề xuyên suốt trong tất cả những cái bộ sưu tập của anh. Vậy thì điều gì khiến anh lúc nào cũng suy nghĩ và đau đáu về những cái hình tượng này và anh đã đưa nó vào trong những bộ thiết kế của mình như thế nào? Nói là đau đáu thì cũng đúng. Cái đề tài về văn hóa truyền thống nó gần như là cái cột trống của tất cả các bộ sưu tập của tôi. Với một trang phục truyền thống dân tộc đó là áo dài thì tại sao mình không đưa những cái gì văn hóa nhất của mình? Và đó là một cái sự hậu thuẫn rất là tuyệt vời vì nó giống như là cuộc sống của người dân Việt. Mọi người sẽ dễ cảm nhận được hơn là tôi đưa những ý tưởng hoặc những đề tài khác. Vâng, cách đây không lâu thì bộ sưu tập Ký gửi người Mông vào tương lai đã được trình diễn tại tuần lễ thời trang quốc tế Việt Nam cũng đã gây được rất là nhiều tiếng vang. Chúng ta cần phải bàn luận về cái tên này trước. Tại sao lại là người Mông và tại sao lại là Ký gửi vào tương lai? Tôi chuyên nghiên cứu về trang phục của từng dân tộc. Tôi chọn người Mông đen bởi thời điểm hiện tại thì người Mông đen vẫn còn giữ nguyên từ cái việc mà họ dệt chất liệu, nhuộm tràm, ngồi khâu tay những họa tiết thổ cẩm. Những cái gì mà từ xa xưa họ vẫn còn lưu giữ chứ không bị lai tạo bởi tất cả những cái nền văn hóa khác hoặc những nền công nghiệp mà để ra sản xuất những cái sản phẩm mà nó nhanh hơn. Thì tôi muốn ký gửi người Mông ở tương lai ở đây muốn rằng là tôi muốn lưu giữ nó và để một lúc nào đó tôi lại lấy lại với những hình ảnh mà tốt hơn, đẹp hơn và sau đó tôi lại ký gửi tiếp. Và trong bộ sưu tập này thì anh Vũ Việt Hà đã thiết kế 33 mẫu thiết kế khác nhau. Vậy là có một con số khá là lớn so với một bộ thiết kế. Vậy thì trong quá trình làm bộ sưu tập này thì nhà thiết kế Vũ Việt Hà có gặp những cái khó khăn gì không? 33 lúc
Trong tuần lễ thời trang Việt Nam quốc tế vừa rồi thì 90% là do chính tay tôi làm. 33 lúc được hình thành bởi hơn 100 cái khăn len. Tất cả những cái khăn này là do mẹ của tôi đan và tôi là người quấn và cũng như là mix những cái khăn đó để thành những cái bộ trang phục. Gần 2 tháng trời, ngày nào tôi cũng làm miệt mài. Mỗi một ngày chắc tôi cũng chỉ ngủ được 2-3 tiếng. Đôi khi vừa làm vừa ngủ gật. Tôi chỉ làm theo cảm hứng và làm theo phản xạ. Và có những cái khăn mà khi mà tôi đính nó lại, nó bị sai mặt, nó tạo ra những cái hiệu ứng rất là bất ngờ. Cái hình ảnh mà nó đem lại tôi nghĩ rằng là giống như cái mục đích của tôi hướng đến, đó là một cái gì đó nó hơi siêu thực. Vậy trong suốt 33 mẫu thiết kế đấy thì anh đã làm như thế nào để từng mẫu thiết kế có những cái điểm riêng khác biệt, khiến cho nó có những cái cá tính riêng ạ? Tôi cũng bất ngờ bởi là cái hiệu ứng của cái len đấy nó tạo ra cũng rất là hợp lý. Có những thứ có thể là mình vắt qua vắt lại hoặc là mình tạo những cái form khối thì nó sẽ tạo ra luôn những cái hiệu ứng nó khác. Trong một cái chuỗi 33 mẫu đó tôi có đưa thêm 5 cái mẫu áo dài. Cái form này tôi lại không dùng bằng lụa tơ tằm mà tất cả 100% đó là vải sợi cây gai và cây lanh của người Mông, được nhuộm thủ công, dệt thủ công. Cái điểm nhấn nữa của tôi nó lại là những cái chuông bằng đồng của cái cương ngựa của người dân tộc. Khi mà người mẫu đi ra, tôi nghĩ rằng nó không chỉ có cái hiệu ứng của cái sự nhún nhảy của chất liệu len mà nó còn kèm theo cả những cái tiếng guốc của người mẫu kèm theo cái tiếng cương ngựa, thì tất cả nó mix lại với nhau thì tôi nghĩ rằng là nó là một cái đêm trọn vẹn và cũng là một cái kết trọn vẹn cho tuần lễ. Cơ bản nhất trong việc là một bộ sưu tập đó là đối xứng qua trọng dòng với tất cả những hình liên quan đến nó. Mình đừng quá cố gắng, đừng làm quá, nó sẽ bị nát. Currently, Vũ Việt Hà is not only busy as a fashion designer, but is also a lecturer of fine arts and fashion at the Hanoi College of Art. This job not only gives him the opportunity to pass on his many years of creative experience to young fashion enthusiasts, but also allows him to encourage students to explore traditional cultural elements. Thầy là một người có tâm, và các thầy luôn luôn take care bọn em rất là kỹ những từng mẫu. Thầy thường dạy bọn em là nó không phải là đưa hẳn cả cái bộ dân tộc của người ta để sáng tác, mà là mình sẽ vẫn giữ được những cái nét đấy và mình sẽ biến tấu nó theo cái phong cách của mình. Thì cái việc mà tôi giao bài cho các em ấy cũng luôn luôn đặt vấn đề đầu tiên, đó là đưa văn hóa truyền thống vào tất cả những thiết kế. Tại vì với tôi thì cái nguồn gốc để mà mình có ý tưởng từ văn hóa truyền thống nó rất là rộng. Chắc là hết cuộc đời làm nghề tôi cũng không thể khai thác được hết. Tất cả những thời gian mà đưa các em đi thực tập, thực tế thì tôi chọn những cái nơi mà có cái dấu ấn mạnh nhất về văn hóa truyền thống rồi phong tục để các em được trải nghiệm thực tế nhất có thể. Cái thời gian gần đây nhất thì tôi có dành 10 ngày cho các em học sinh sinh viên ở trường tôi đi thực tế tại Sapa, vào những các bản sâu và xa hơn ở trung tâm. Cảm nhận của các em như thế nào thì trong cái ngày cuối cùng là các em phải trả tất cả 10 phác thảo. Cái sản phẩm các em đưa lại nó rất là ok, nó rất là tuyệt vời. Và tôi nghĩ rằng là đấy là một cái hướng đi. Tôi nghĩ là các trường nên dành cho các em những cái khóa như vậy. Việc sử dụng chất liệu truyền thống là điều mà nhà thiết kế Vũ Việt Hà đã đưa vào rất là nhiều những cái mẫu thiết kế của mình. Vậy thì cá nhân anh nghĩ đây có phải là một cái sự khó khăn hay là những cái thử thách mà bản thân anh lựa chọn để có thể đưa những cái chất liệu đấy lên một tầm cao mới không? Tôi không muốn làm những cái gì mà nó quá sẵn. Tôi là một người rất thích chất liệu. Mọi người có thể nhìn thấy tôi với chất liệu tơ sen, với gai, đũi. Và mới đây tôi có nghiên cứu chất liệu tơ chuối. Tôi muốn nói đến rằng là cái nguồn chất liệu của Việt Nam rất phong phú. Chỉ để tâm một chút thôi là bạn sẽ có những cái bộ trang phục bằng chất liệu thuần Việt nhưng hoàn toàn rất là đương đại, hoặc là có một cái gì đấy nó còn rất là văn minh. Với tôi thì tôi cũng có tham gia những cái chương trình quốc tế rất là nhiều. Thì bây giờ những chất liệu về tự nhiên hoặc là những cái gì về văn hóa truyền thống hoặc là những cái gì làm về thủ công đang được đưa lên hàng đầu. Tôi nghĩ rằng là đấy cũng là một cái hướng mà cho mình có thêm động lực
để mình dồn hết tâm huyết để mình tìm cũng như là mình phát triển nó. Và cuối cùng thì nhà thiết kế Vũ Việt Hà có thông điệp gì hay có một tâm niệm gì muốn gửi gắm đến với những cái người trẻ làm thời trang tại Việt Nam? Với tôi thì nếu như mọi người để tâm một chút, làm hết mình thì cái giá trị đem lại nó không chỉ là làm các nhà thiết kế đang làm kinh tế đâu. Bởi vì khi không chỉ Việt Nam mà những sản phẩm đó ở nước ngoài thì họ sẽ nhìn thấy là dân tộc Việt Nam hoặc là văn hóa của Việt Nam nó nằm ở đâu trên thời trang. Nó giống như là một cái nhịp cầu, nó giao lưu cũng như nó bắt từ những nền văn hóa này đến nền văn hóa khác. Cảm ơn nhà thiết kế Vũ Việt Hà đã dành thời gian cho chương trình trò chuyện với nghệ sĩ ngày hôm nay, và hy vọng những bộ sưu tập trong tương lai của anh sẽ được đón nhận bởi không những khán giả Việt Nam mà còn rất nhiều những cái người đam mê về thời trang trên thế giới nữa. Xin cảm ơn bạn và xin cảm ơn khán giả của VTV4. Plastic bottles, milk cartons, or lunch boxes will normally be thrown away after being used. However, with Nano Morante and his partners in Plastic People, those used items can be transformed into aesthetic and highly applicable products, such as furniture or construction materials. With a desire to create a green Vietnam, Nano has started researching the process of collecting and recycling plastic waste. So in today's Connecting Cultures, let's find out how Nano and Plastic People developed the recycling technique and gradually changed people's perception of plastic waste in Vietnam. Different other kinds of plastic that come from the house. I've been living here in Vietnam for the last 7 years. I started reading about the history of Vietnam and I found it fascinating, so I wanted to come here and I wanted to do something about the plastic waste. While I was doing my research for the documentary, I met Nestor, my partner, and we wanted to do a change. We wanted to do something different. We wanted to work on the 85% of the plastic that nobody uses. Because actually, if you want to do a bigger impact, you have to aim to the bigger problem. Since he was a child, Nano Morante has always wanted to make an impact on the world and bring people together. It was this philosophy that brought him to Vietnam and led him to meet his partner, Nestor Catalan. Sharing the same concern about plastic waste, they decided to start a business in Vietnam and founded Plastic People. Plastic People is a startup and social enterprise that provides solutions to turn plastic into useful products for everyday living. There are several meanings behind Plastic People. I mean, we always say that the problem is the plastic and the problem is the people, but the solution is the people if we base on the plastic. I mean, we need the plastic to do what we do. We want to empower people to realize that the change is made by them, not by us. We are just a mean. With Plastic People, plastic waste is recycled and transformed into functional items such as roof tiles or furniture for homes and cafes, with a quality that's comparable to traditional materials. However, turning plastic waste into useful and beautiful products is not easy. The two founders of Plastic People had to spend a lot of time and effort learning the process and techniques for recycling. So first we have to understand the garbage. Some are really hard, but they are fragile when you heat them. So we crush it in small pieces, we melt it in a hot press, and then we make our boards. We don't add any kind of additive to the process. The process is 100% recycled waste. Plastic People collects their plastic from different sources, such as household and production waste. These are collected and brought to the company's factory by plastic collectors, organizations, schools, companies, and anyone who cares about plastic. Although recycling and waste sorting are not new concepts, not everyone knows how to do them effectively and properly.
With this in mind, Plastic People has developed detailed guidelines and instructions to help people separate garbage more easily. We always, from the beginning, has this social aiming. We want to help, we want to work with people, enhance as much as we can the livelihood of anyone that we can work with. In a mix of materials, using our boards as the external shell of the house, we can create a really nice and high quality and durable housing for people that in any other case would have barely a house and they can pay it with garbage. Thì bên làm về đồ thất, về đồ gỗ, cho nên là cái vấn đề với mấy anh bên Plastic People á, là tạo ra một cái vật liệu mới để phối hợp chung để mình làm đồ gỗ thì nó rất là tuyệt vời. Mình nghĩ các bạn đang làm một cái điều là giúp ích cho quê hương mình, và cho nên là mình rất là hoan nghênh và thích điều đó. Rất là cảm ơn các bạn đã làm việc đó, tại vì từ bé mình đã để ý rồi. Mình thấy là tại sao nó có rác ở ngoài đường như thế và không ai có một cái ý thức gì để làm việc đó. Và thậm chí là khi mà nói tới việc hệ thống thì cái hệ thống tái chế rác thải ở Việt Nam vẫn chưa có. Thì cái này là giống như một cái bước đầu tiên, một cái bước đẹp. From the outside, Plastic People may look like a normal factory, but when we look inside, a creative process is taking place that gives plastic waste a new life. Once the process is complete, plastic is turned into aesthetically pleasing and useful products that carry an inspirational message about protecting the environment. From the beginning of Plastic People, we like to say that we give hope. And we translate that hope on something that is everybody can change the world. Just giving a little bit of attention of how you use the plastic and how you send us the plastic, and then we're going to be there to support you guys to change the world with us. And that is the end of our program. If you'd like to catch us online, download the VTV Go app from your Google Play or App Store, or tune in our YouTube channel at youtube.com/VTV4Go for more of our program. And don't forget to join us next week for another episode of Culture Mosaic. Goodbye for now.